làm lại nha. Rồi, không nói nhiều các bạn, hôm nay thì mình sẽ độ cái con 1/8 này lên cho nó mạnh hơn, khỏe hơn. Mình sẽ sử dụng một cái động cơ không chở than này, có tốc độ vòng quay là 2200 kV nha. Những con to như thế này thì không có tốc độ cao hơn các bạn. Một cái EC 120A. Dùng thêm một cái servo lái. Đây, con này nó kéo ở 4.8V thì khoảng là 17 kg, còn ở 6V là 20 kg. Cũng khá là mạnh nha các bạn. Rồi, dùng thêm một cục pin 4M nha. Dòng xả con này là tới 50C lận. Rồi, giờ mình sẽ bắt đầu đổ này lên nhé. Cái này nó dặn cứng quá đó các bạn, cho nên là cái cây lục giác này không dặn được. Ở đây có một lần mình làm gãy cái cây lục giác trong này luôn này. Cho nên bây giờ mình sẽ cưa cái này ra. Thua rồi anh em ơi. Cái này quá trời cứng luôn. Bó tay. Cứng đến cái mức độ mà dặn không nhúc nhích gì chưa. Bao nhiêu cây vít, bao nhiêu con lục giác đi hết. Rồi con lục giác là bị cong luôn. Nó bị cong lục giác luôn, quẹo lục giác qua một bên luôn. Rồi mấy con ốc này kia nọ là thua hết. Giờ chỉ còn một cách là mình sẽ hàn. Giờ mình sẽ hàn vô đây. Sau đó mình sẽ dùng cái lực của trên này để dặn ra thử có được hay không.
Rồi như vậy là xong rồi các bạn. Giờ mình sẽ test thử cho anh em xem như thế nào nha. Cái con này tốc độ ghê lắm cho nên là chắc mình cũng sẽ hạn chế tốc độ của mấy con này lại hết. Hiện tại đang là tốc độ thấp nhất các bạn. Mình sẽ tăng mức độ trung bình nha. Rồi các bạn, bây giờ sử dụng máy này để đo xem tốc độ vòng quay của một bánh là bao nhiêu vòng nha. Mình đang để chế độ thấp nha, thấp nhất low này. Một 1920 vòng. Rồi giờ mình sẽ nâng nó lên chế độ trung bình này ha, trung bình. Tốc độ trung bình của nó thì là 2714 vòng trên một phút. Là cái bánh này nó bung ra nữa, nó bung ra ghê lắm các bạn xem lại nha. Này, bánh bung ghê lắm. Rồi phát cuối nha, tốc độ cao nhất nha. Chỉ mới 50% ra thôi, làm thêm bằng nữa nha, mình sợ là nó bể bánh thôi các bạn. Nó bự quá nó bể bánh. Tốc độ lên được 26.000 rồi này. Chưa hết ga, mới còn 30, 40, 50% ga thôi. Làm lại nha. ba 353 vòng các bạn. Nhưng mà ga mình vẫn còn một tí nữa. Lúc đó chỉ mới 80% ga thôi, mình sợ cái bánh này bể thôi. Nè nó tét ra nè, keo bắt đầu tét ra nè. Keo chỗ này nó tét ra nè. Sợ thật sự nha. Đấy, các bạn nhìn kỹ nha. Keo chỗ này nó bắt đầu tét ra nè. Mình mà lên hết ga chắc bánh này bể. Rồi giờ mình sẽ đi ra ngoài kia và test thử cho anh em xem như thế nào nha. Quá ghê các bạn.